Hello các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh YouTube của mình Crochet by Trang My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ dẫn các bạn cách móc một chiếc lót ly ạ. Nguyên liệu ở đây mình sử dụng đó là sợi cotton Việt Nam 1mm, kim móc là kim 2.0 nhá. Ngoài ra thì mình cần sử dụng đến kéo và kim khâu nữa. Đầu tiên thì các bạn sẽ tạo giúp mình một vòng tròn với 8 mũi bính nhá. Một mũi ạ, 2, 3, 4, 5, 6, 7 và 8 ạ. Sau đó thì các bạn sẽ nối với mũi bính đầu tiên bằng một mũi trượt để kết thúc hàng, để tạo thành vòng tròn như thế này ạ. Hàng đầu tiên thì các bạn sẽ móc giúp mình là 24 mũi kép vào cái vòng tròn này nhá. Thì đầu tiên các bạn sẽ đi lên 2 mũi bính này. Sau đó thì 12 mũi bính này mình coi là một mũi kép, thì sau đó các bạn sẽ móc 23 mũi kép nữa vào cái vòng tròn này ạ. 1, 2, 3. Tương tự như vậy nhé. Ở đây tính cả 2 mũi bính bắt đầu là mình có 4 mũi kép rồi đấy ạ. Thì các bạn sẽ móc thêm 20 mũi kép nữa vào vòng tròn này. Sau khi được 24 mũi như thế này thì các bạn sẽ nối một trượt vào cái mũi kép đầu tiên nhé. Mũi kép đầu tiên đấy ạ. Để kết thúc hàng này ạ. Sang hàng thứ hai thì các bạn sẽ móc giúp mình là một kép, một bính và lặp lại 24 lần. Thì đầu tiên mình sẽ đi 2 mũi bính, coi là một mũi kép ạ. Một bính nữa theo hoa văn ạ. Vào cái mũi kép đầu tiên này nhá. Các bạn sẽ móc một kép, một bính, một kép vào mũi kép tiếp, một bính, một kép, một bính. Thì cứ tương tự như vậy các bạn sẽ lặp lại giúp mình đến hết hàng. Đến cuối hàng sau một bính thì các bạn sẽ nối vào mũi bính thứ hai này, một mũi trượt để kết thúc hàng này ạ. Sang hàng thứ ba thì các bạn sẽ móc giúp mình là một kép và 2 bính lặp lại nhé. Thì đầu tiên là mình sẽ móc 2 bính, coi là một mũi kép, 2 bính nữa theo hoa văn, một kép vào mũi kép ạ, 2 bính ạ, một kép vào mũi kép tiếp ạ, 2 bính ạ. Cứ tương tự như vậy các bạn sẽ lặp lại cho mình đến hết hàng. Đến hết hàng thì sau 2 bính các bạn cũng sẽ nối vào mũi bính thứ hai này ạ, một mũi trượt để kết thúc hàng này ạ. Đến hàng thứ tư thì các bạn sẽ móc là 3 kép và một bính lặp lại ạ. 3 kép mình sẽ móc vào cái khoảng trống 2 bính ạ. Thì đầu tiên các bạn sẽ móc một trượt vào cái khoảng trống 2 bính này. Sau đó 2 bính đi lên mình coi là một kép, 2 mũi kép nữa vào khoảng trống này ạ. Thì mình có 3 mũi ở đây, một bính ạ. Sang khoảng trống 2 bính bên cạnh các bạn móc 3 kép ạ, một bính ạ. Và cứ như vậy thì các bạn sẽ lặp lại đến hết hàng nhé. Đến hết hàng thì sau 3 kép và khoảng trống 2 bính cuối cùng thì mình sẽ đi một bính và nối vào mũi kép đầu tiên ạ. Nối vào mũi kép đầu tiên này và một mũi trượt để kết thúc hàng này ạ. Tiếp theo là hàng thứ 5. Hàng thứ 5 thì các bạn sẽ móc một đơn và 5 bính lặp lại ạ. Thì đầu tiên là các bạn sẽ móc trượt sang cái khoảng trống một bính này giúp mình nhé. Móc một trượt sang mũi kép này trước này. Sau đó một trượt nữa sang cái khoảng trống một bính. Các bạn đi lên một bính này. Sau đó một đơn vào tại khoảng trống một bính này. 5 bính ạ. Một đơn vào khoảng trống một bính tiếp. 5 bính. Một đơn vào khoảng trống một bính tiếp. 5 bính. Thì cứ tương tự như vậy các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng. Đến hết hàng thì mình sau 5 bính cuối cùng ấy thì các bạn cũng sẽ nối một trượt vào mũi đơn đầu tiên để kết thúc hàng này ạ.
Đến hàng thứ 6 các bạn cũng sẽ móc là một đơn và 5 bính lặp lại tương tự. Một đơn mình móc vào cái khoảng trống 5 bính này ạ. Thì đầu tiên nhá, các bạn sẽ móc một trượt vào cái khoảng trống này. Sau đó một bính ạ. Rồi các bạn móc một đơn vào khoảng trống này để mình ra giữa cái khoảng trống đấy ạ. Sau đó là 5 bính ạ. Một đơn vào khoảng trống 5 bính tiếp ạ. 5 bính. Một đơn vào khoảng trống 5 bính tiếp. 5 bính. Thì cứ như vậy các bạn sẽ lặp lại giúp mình đến khi hết hàng nhé. Đến cuối hàng thay vì 5 bính thì các bạn sẽ móc giúp mình là 2 bính nhé. Sau đó là một mũi kép vào cái mũi đơn này. Để mình ở giữa cái họa tiết này luôn ạ. Và đi sang hàng cuối. Hàng thứ 7 cũng là hàng cuối cùng ạ. Thì đầu tiên nhé, ở cái hàng này thì mỗi cái các bạn sẽ cách này. Cái khoảng trống này mình sẽ móc là 5 kép, một bính và 5 kép. Thì khoảng trống tiếp theo mình sẽ móc là một đơn và sau đó lặp lại ạ. Thì đầu tiên mình sẽ móc là một bính đi lên này. Sau đó các bạn móc một đơn vào tại cái khoảng trống này ạ. Sau đó cái khoảng trống này mình móc là 5 bính, 5 kép, một bính và 5 kép ạ. Một, 2, 3, 4, 5. Một bính ạ. Và 5 kép tiếp vào khoảng trống này. 1, 2, 3, 4, 5. Sau đó mình móc một đơn vào khoảng trống 5 bính tiếp ạ. Và tương tự như vậy thì sang cái khoảng trống bên cạnh các bạn sẽ móc là 5 kép, một bính và 5 kép. Rồi khoảng trống tiếp là một đơn. Và cứ thế mình lặp lại cho đến khi hết hàng nhé. Đến hết hàng thì mình sẽ nối một trượt vào cái mũi đơn đầu tiên này để kết thúc hàng này ạ. Đến bước cuối cùng là dấu chỉ ạ. Thì tại cái vị trí mà mình móc một trượt vào mũi đơn cuối cùng, mũi đơn ý, thì các bạn sẽ đưa ra mặt sau tại vị trí đó nhé. Đưa chỉ ra mặt trái ạ. Ở mặt trái thì đầu tiên các bạn sẽ thắt nút giúp mình. Thắt nút như thế này thôi ạ. Để nó cố định cái phần chỉ nối, phần chỉ kết thúc của mình. Sau đó thì mình sẽ giấu dưới những cái mũi móc ạ. Tương tự như vậy thì các bạn cứ giấu tiếp và giấu dài chỉ ra một chút nhé. Như vậy là mình đã hoàn thiện xong chiếc lót ly này rồi ạ. Về kích thước các bạn có thể quan sát ạ, nó khoảng 12 cm ạ. Chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe YouTube của mình Crochet by Trang My nếu các bạn thích những cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.